Chào mừng quý vị đang lắng nghe kênh podcast Sư Minh Tuệ Người Nổi Tiếng, nơi lưu giữ những câu chuyện thiêng liêng, đầy từ bi và tỉnh thức trong hành trình của những con người sống vì đạo, vì chân lý và vì tha nhân. Kính mong quý vị đừng rời đi. Hãy dành thời gian lắng nghe trọn vẹn câu chuyện hôm nay. Một câu chuyện bình dị mà xúc động về một con người đã đồng hành cùng Sư Minh Tuệ và tăng đoàn suốt thời gian dài. Cư sĩ Phước Nghiêm. Và giây phút chia tay ngậm ngùi khiến ai chứng kiến cũng không khỏi rưng rưng. Trên hành trình tu học và phụng sự thầm lặng nơi đất Phật, có những bóng dáng không phải của người xuất gia, nhưng lại tỏa ra ánh sáng lặng lẽ của hạnh tu, của tâm Bồ Đề sâu lắng. Phước Nghiêm chính là một bóng dáng như thế. Anh không mang hình hài của một vị tăng, nhưng sống như một người hành đạo. 4 tháng đi cùng Sư Minh Tuệ là 4 tháng dãi dầu mưa nắng, là 4 tháng không rời nửa bước để hộ trì, để cúi mình đỡ lấy từng gánh nặng nhỏ nhất của vị thầy được bao người kính quý. Người ta thường nói, có những chia tay chỉ là tạm thời, nhưng vẫn khiến lòng người buốt giá. Khi Phước Nghiêm chuẩn bị rời Ấn Độ để về Việt Nam thăm con đang bệnh, ai cũng tưởng đó là chuyện nhẹ nhàng, đơn thuần. Nhưng khi đến giây phút thực sự nói lời tạm biệt, bầu không khí dường như lắng đọng lại. Ánh mắt của anh nhìn Sư Minh Tuệ không nói nên lời, và trong đôi mắt đó có một phần hồn mình ở lại. Ở lại nơi đất Phật, nơi mà từng bước chân anh đã in sâu trong hương trầm và bụi đỏ. Ở lại với thầy, với chúng tăng và bao Phật tử từng gắn bó. Không cần một buổi chia tay rình rang, không có hoa, không có pháo tay, không có những lời cảm ơn dài dòng. Chỉ là những cái nhìn, những cái cúi đầu và bàn tay nắm chặt. Thế mà sao nó lại ngậm ngùi đến thế? Một số cư sĩ đã lặng lẽ lau nước mắt. Có vị sư trẻ nhìn theo mà đứng lặng, không nói. Bởi tất cả đều hiểu rằng 4 tháng qua không phải chỉ là 4 tháng hộ trì, mà là 4 tháng gắn bó tâm linh, gắn bó trên con đường đạo. Chia tay một người bạn đạo chân thành chẳng khác gì chia tay một phần thân thể mình. Đức Phật từng dạy, ai sống 100 năm mà không thấy Pháp sanh diệt, không bằng sống một ngày mà thấy rõ Pháp sanh diệt. Có lẽ, trong giây phút chia tay đó, anh Phước Nghiêm đã sống trọn vẹn một ngày với đầy đủ sắc thái của Pháp, thương yêu, gắn bó, rời xa và buông xả. Những điều ấy không thể nói bằng miệng mà chỉ có thể cảm bằng tâm. Có người hỏi vì sao một cư sĩ như anh lại được tăng đoàn quý trọng đến thế. Câu trả lời có lẽ nằm ở cách anh lặng lẽ làm tất cả, không vì danh, không vì lợi, không mong được nhắc tên. Anh từng chia sẻ trong một lần ngồi bên cạnh Sư Minh Tuệ rằng con không sợ đụng chạm, bởi hộ Pháp là nói để sửa, nói cho đúng, nói tránh Pháp, chứ không nói ăn theo hay chiều chuộng ai cả. Chính cái tâm ngay thẳng đó, cái tâm vì đạo không vì mình đó, đã khiến anh được thương, được nhớ và được giữ trong lòng như một phần máu thịt của tăng đoàn. Ngậm ngùi là bởi vì những gì tốt đẹp thường hay mỏng manh. Ngậm ngùi là bởi vì trên con đường tâm linh, một bước rẽ nhỏ cũng có thể khiến lòng người lưu luyến. Nhưng ngậm ngùi ấy không mang vị đắng, mà lại mang một vị ngọt dịu, vị của tình đạo, vị của lòng tin, vị của sự hy sinh chân thật. Người ta nói rằng, khi rời đi, anh Phước Nghiêm không muốn ai tiễn. Vậy mà khi biết anh sắp rời đi, nhiều người đã tự nguyện đến. Không ai bảo ai, nhưng ai cũng muốn có mặt trong khoảnh khắc đó, để nhìn, để lặng yên, để lưu lại hình ảnh một người huynh đệ, một người hộ Pháp chân chính. Có vị cư sĩ trẻ đến bên anh, nghẹn ngào. Anh đi rồi, ai sẽ dọn lá giúp thầy? Ai sẽ lặng lẽ đứng phía sau, không nói một lời mà làm tất cả như anh? Anh Phước Nghiêm chỉ cười, nụ cười giản dị mà sâu thẳm. Ai cũng sẽ trưởng thành, sẽ biết chăm thầy như chính mình đã từng được chăm. Nụ cười ấy, ai đã từng thấy rồi, chắc chắn sẽ khó quên. Sư Minh Tuệ không nói nhiều trong giây phút chia tay, nhưng ánh mắt người nhìn Phước Nghiêm như gửi đi hàng vạn lời dặn dò, tri ân và tin tưởng. Người không phải là người thích nói lời tình cảm, nhưng chính sự im lặng của người mới khiến mọi người thấy được mối dây thiêng liêng giữa vị thầy và người học trò hộ Pháp. Người nổi tiếng thế gian thì nhiều, nhưng người nổi tiếng trong lòng người, nổi tiếng trong cõi đạo, lại ít lắm. Phước Nghiêm không phải là ngôi sao truyền thông, nhưng lại là người mà những ai yêu mến chánh Pháp đều biết đến, đều thầm cảm phục. Anh không hề muốn nổi bật, nhưng sự nhún nhường và chân thật của anh lại khiến người khác phải cúi đầu. Khi máy bay cất cánh, mang anh rời khỏi vùng đất mà anh từng bước đi như một hành giả, trong lòng bao người ở lại trống vắng. Một khoảng trống không thể lấp bằng vật chất, mà chỉ có thể lấp bằng sự trở lại, hoặc ít nhất
bằng sự tiếp nối của những người khác mang tinh thần phước nghiêm để sống, để hành trì, để hộ trì cho Thầy. Chúng tôi tin rằng giây phút ngậm ngùi ấy sẽ không bao giờ là một dấu chấm hết. Nó chỉ là một dấu phẩy, một quãng lặng để tất cả nhìn lại, trân quý hơn, giữ gìn hơn những tình đạo đã được xây bằng tâm huyết và lòng thành. Dù anh có trở về với gia đình, với con nhỏ đang bệnh, thì nơi đây, đất Phật, vẫn còn đó những bước chân anh từng đi, từng trải lòng, từng cầu nguyện trong im lặng. Và trong lòng của Thầy, của Chư Tăng, của biết bao cư sĩ đồng hành, anh vẫn là một người bạn đạo thân thiết, một cư sĩ trung kiên, một tấm gương sáng. Kính thưa quý vị, chúng tôi xin kết thúc tập podcast hôm nay tại đây với niềm xúc động và lòng biết ơn sâu sắc gửi đến cư sĩ Phước Nghiêm, người đã mang đến một hình ảnh quá đỗi đẹp về tinh thần hộ trì chánh pháp, về lòng dấn thân không điều kiện và về một trái tim trọn vẹn với đạo. Nếu quý vị cảm thấy câu chuyện này chạm đến tim mình, xin hãy chia sẻ cho nhiều người cùng biết, cùng nghe. Hãy nhấn like, đăng ký kênh và tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi. Kênh Sư Minh Tuệ, người nổi tiếng, để lan tỏa ánh sáng của chân lý, từ bi và tỉnh thức đến muôn nơi. Xin tri ân và kính chào.